phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã tiến hành lưu triểu tại Liên Hợp Quốc Hải Đô cùng với danh sách tọa độ địa lý các điểm xác định đường cơ sở thẳng cho lãnh thổ đất liền ở Vịnh Bắc Bộ và ranh giới ngoài lãnh hải tại khu vực này. Ngày 14 tháng 3 năm 2025, trang web của Liên Hợp Quốc đã đăng tải các thông tin chi tiết về nội dung lưu triểu. Thông báo cũng nêu rõ tuyên bố của Chính phủ Việt Nam ngày 21 tháng 2 năm 2025 về đường cơ sở để tính chiều rộng lãnh hải ở Vịnh Bắc Bộ sẽ được đăng tải trong ấn phẩm chính thức mang tên Bản tin luật biển sắp tới của Liên Hợp Quốc.